Chế Linh từng bị giữ lại ngay trên sân khấu. Sau 18 tháng cải tạo, ông vượt biên sang nước ngoài. Tuy nhiên, cuộc sống bên người vợ thứ tư khiến ai cũng ngưỡng mộ. Chế Linh tên thật là Lưu Văn Liên, sinh năm 1942 tại Pali Hamutanran, nay thuộc làng Hữu Đức, xã Phước Hữu. Ông là nam ca sĩ người Chăm nổi tiếng với dòng nhạc vàng từ thập niên 60. Sau 1975, rất nhiều thể loại nhạc không được phép lưu hành tại miền Nam. Một đêm năm 1978, trong đêm diễn tại Cần Thơ, Chế Linh hát liên tục 3 lần bài Thành Phố Buồn trên sân khấu. Ông biết mình hát nhạc bị cấm và được nhắc nhở nhiều lần, tuy nhiên không thấy bị phạt nặng nên vẫn ung dung tự tại. Chế Linh cũng không ngờ hôm đó sau khi kết thúc phần trình diễn, ông lại bị hỏi thăm ngay trên sân khấu. Trong sự hỗn loạn, Chế Linh gặp hai ông bà người Tàu đã giúp ông về đến Sài Gòn. Nhưng không lâu sau, ông bị tìm được tại sông Mao, Bình Thuận và bị lực lượng giữ lại. Mỗi ngày, ông chỉ suy nghĩ về vợ và con đang chờ đợi, luyện tập thân thể để có những suy nghĩ tích cực hơn. Thành Phố Buồn chỉ là một lý do trong sự việc của Chế Linh. Tại đây, cán bộ cũng trình bày hình ảnh và bằng chứng để đưa ra kết luận. Sau khi được ra ngoài, Chế Linh quyết tâm trở lại với đam mê âm nhạc dù các bài hát của ông đều có ngôn từ không phù hợp. Ông bị yêu cầu phải sửa lời nhiều ca khúc. Khi đó, Chế Linh quyết định rời xa quê hương, tiếp tục hành trình chinh phục khán giả trên khắp thế giới bằng giọng ca vàng thiên phú của mình. Ông vượt biên thành công tới Malaysia, sau đó định cư tại Toronto, Canada. Tại đây nam danh ca mở vài cơ sở kinh doanh và trình diễn ở nơi có người Việt cư ngụ. Hiện ca sĩ Chế Linh đang sống cùng vợ thứ tư rất bình an ở Canada. Thi thoảng ông cũng về Việt Nam để hát phục vụ khán giả. Có thể thấy cuộc sống của Chế Linh và người vợ thứ tư là bà Vương Nga đã được gần 40 năm, minh chứng cho tình yêu của ông dành cho người vợ trẻ. Ngược lại, vợ của ông chính là người hỗ trợ tinh thần cho ông về mọi mặt. Chính cuộc sống hạnh phúc và yên ấm nhiều năm qua nên Chế Linh như được tiếp thêm năng lượng. Sự vui vẻ trong cuộc sống đã giúp giọng hát ông truyền cảm, nồng nàn và êm ái, đủ sự lay động mỗi khi hát về những nỗi cô đơn buồn tủi. Bạn có phải là một fan hâm mộ một thời của Chế Linh không? Để lại bình luận cho mọi người cùng biết nhé. Bấm đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều câu chuyện lịch sử khác nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.